Tổng thống, hôm qua tôi quên điểm danh rồi. Tôi muốn điểm danh liên tiếp. Điểm danh liên tiếp thành công, nhận được 10 cân trứng gà. Thêm một thùng nước khoáng nữa à. Đồ điểm danh hôm nay xịn thật đấy. Trứng gà vừa hay có thể bổ sung dinh dưỡng cho cơ thể này. Nước khoáng cũng giải quyết được nỗi lo trước mắt của tôi. Nước dự trữ trong không gian của thực không còn nhiều nữa. Có thùng nước này lại có thể cầm cự thêm vài ngày rồi. Hôm nay ngủ quên mất. Ngày mai vẫn phải dậy sớm chút đi lấy nước. Ít nhất cũng phải chọn lúc ít người thấy. Người nhà đại quân hôm nay đi lấy nước sao không thấy? Vợ nhà Giang Đông nhỉ? Ai mà biết cậu ta có đến hay không chứ? Chắc thấy hàng dài quá nên quay về rồi. Cũng không biết cô ấy sống ở đâu. Lúc đi cô ấy cũng chẳng nói gì với bà. Bảo là ở đây đất khách quê người. Một tiểu nương tử như cô ấy lại dắt theo đứa con. Chẳng biết phải sống sao nữa. Bà lo cho người ta sống thế nào làm gì? Bà lo cho bản thân chúng ta trước đi. Từ xưa đến nay ốc còn chẳng mang nổi mình ốc, thì làm gì còn sức lực mà đi quan tâm người khác. Bây giờ tôi chỉ mong có miếng gì đó để ăn, có ngụm gì đó để uống là mãn nguyện lắm rồi. Chẳng phải sao, cả ngày hôm nay tôi mới uống được vài ngụm nước. Trong bụng chẳng có tí lương thực nào. Lúc này mà có nguyên một con bò tôi cũng ăn hết được. Thôi ông đừng nói mấy chuyện này nữa. Ông vừa nói là chúng tôi cũng thấy đói theo rồi. Đừng nhắc đến chuyện ăn uống nữa. Nói chuyện khác đi. Thôi, ít nói lại một chút. Thực sự là không có gì ăn uống. Tiết kiệm sức lực đi. Bất Cẩm bên này đã có trứng gà, nên cũng không cần tiết kiệm nữa. Lúc nấu cháo, cô tự cho thêm 2 quả trứng ốp vào. Ăn no uống đủ, thấy trời sắp tối. Trong nhà không có đồ thắp sáng, Bất Cẩm chỉ đành lên giường chuẩn bị đi ngủ sớm. Hiện giờ trong tay vẫn còn chút tiền bạc. Sáng mai lấy nước xong thì ra phố dạo một vòng. Muối trong tay không còn bao nhiêu nữa. Mấy ngày qua cũng may nhờ trong nhà có hũ dưa muối lâu năm. Còn phải mua thêm mấy cây nến nữa. Cũng cần mua ít đường. Phải mua thêm vài thước vải bông. Dạ lót của Tiểu Giang Thần hơi thiếu rồi. Làm thêm cho mình 2 bộ đồ lót nữa. Còn phải mua cả bố kết nữa. Nếu không gội đầu chỉ có thể dùng nước lã. Gội xong vẫn cảm thấy không sạch. Sáng sớm ngày hôm sau, Cố Cảnh Điệu Giang Thần vẫn còn chưa ngủ dậy. Cũng chưa kịp ăn sáng, xách theo thùng nước vội vàng ra khỏi cửa. Thế nhưng khi cô đi tới bên cạnh huyện nha, liền ngay người ra. Vốn tưởng rằng mình đã đến khá sớm rồi, nhưng ai ngờ lại có nhiều người xếp hàng đến thế. Thôi bỏ đi, hôm nay còn phải đi mua đồ trên phố. Không nên lãng phí thời gian vào việc xếp hàng lấy nước. Dù sao căn nhà thuê đó ở hậu viện cũng có một cái giếng nước. Tuy rằng vẫn chưa xem giếng nước đó đã cạn hay chưa, nhưng bất kể có nước hay không, sau này cái giếng nước đó sẽ là nguồn nước công khai của mình. Bây giờ tốt nhất là quay về ăn sáng thôi. Bất Cẩm sai người định đi, thì nghe thấy có người gọi vợ Giang Đông. Cô đến để lấy nước à? Đại nương, thẩm tử, mọi người đến xếp hàng sớm thế à? Cháu đến muộn rồi. Xem ra hôm nay không xếp tới lượt rồi. Hay là sáng mai cháu lại tới vậy? Chúng ta đã đến xếp hàng từ hôm qua rồi. Để lấy được nước, cả đêm qua đều không về nhà. Nếu cháu muốn lấy được nước vào ngày mai, thì hôm nay phải đến xếp hàng ngay. Tình hình đã nghiêm trọng đến mức này rồi sao? Vậy phải có bao nhiêu người xếp hàng mới dẫn đến việc trong ngày không lấy được nước chứ? Vợ Giang Đông à, tôi cũng vì nể tình cô đã báo cho chúng tôi biết ở đây có thể lấy nước, nên mới nói cho cô biết đấy. Cô đừng có mà xem thường. Tôi nghe nói nhà sai mỗi ngày chỉ phát 10 thùng nước thôi. Phát hết là không còn nữa đâu. Muốn lấy thì chỉ có thể đợi đến ngày hôm sau. Còn có người phải xếp hàng 2-3 ngày mới nhận được nước đấy. Nếu cô muốn lấy được nước thì vẫn nên đi xếp hàng sớm một chút. Cô đi có một mình à? Lúc xếp hàng nhớ mang theo cái ghế hay cái chiếu gì đó. Biết đâu còn phải ngủ lại đây qua đêm đấy. Đại nương này đúng là tốt bụng, nhưng cũng hoàn toàn dập tắt ý định xếp hàng lấy nước ở đây của Cố Cảnh. Cảm ơn đại nương. Cháu về chuẩn bị một chút đây. Nếu không thì không có nước uống mất. Hàng này không biết phải xếp bao lâu đâu. Cháu lại đi có một mình, đến người thay ca cũng không có. Lén mang theo ít đồ ăn thức uống. Nếu không thì kiên trì lâu như vậy chưa chắc đã trụ vững được đâu. Cảm ơn đại nương. Ta thấy cháu lấy nước rửa mặt rồi.
Bây giờ ai cũng thiếu nước. Cháu đừng lãng phí nước nữa. Rửa sạch sẽ trắng trẻo thế này. Cẩn thận bị người ta để mắt tới đấy. Nhiệm vụ phụ tuyến bắt đầu. Ngăn chặn Lục Vũ bị bắt cóc. Hoàn thành nhiệm vụ sẽ nhận được 10 điểm tích lũy và một gói quà gia vị lớn. Lục Vũ là ai vậy? Cậu bé này nhìn là biết chưa từng chịu khổ cực bao giờ. Quần áo trên người chồng cũng rất chỉnh tề. Để ngăn chặn cậu bé bị bắt cóc thì mình phải luôn mang gậy theo bên mình. Hầu hết các cửa hàng trên phố đều đã đóng cửa. Bất Cẩm cuối cùng cũng tìm được một tiệm tạp hóa vẫn còn mở cửa, cũng đã mua được nến thành công, bồ kết, kim chỉ và các thứ khác. Chỉ là không mua được muối. Bây giờ những thứ có thể ăn được, về cơ bản là không thể mua được nữa rồi. Hay là cô đến chỗ tiệm muối xem có vận may không? Nhưng cũng đừng hy vọng quá nhiều. Chỗ đó từ lâu đã không bán ra ngoài nữa rồi. Xem ra những mặt hàng khan hiếm như muối, muốn mua được chỉ có thể dựa vào quan hệ thôi. Mình là người nơi khác đến thì lấy đâu ra quan hệ chứ? May mà hôm nay chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ phụ tuyến là có thể nhận được 10 điểm tích lũy, còn có thể nhận được gói quà gia vị lớn nữa. Đã là gia vị thì chắc chắn phải bao gồm cả muối trong đó chứ. Bất Cẩm nghĩ thầm nhiệm vụ là một vụ bắt cóc thì chắc chắn phải xảy ra ở nơi ít người qua lại. Thế là cô chuyên đi dạo quanh những con phố hẻo lánh. Vừa đi ngang qua một con hẻm nhỏ thì thấy một cậu bé tầm 7-8 tuổi đang chạy về phía cô. Còn ở ngay sau lưng cậu bé, một gã đàn ông vạm vỡ đang nhanh chóng áp sát. Cậu bé này chắc hẳn là mục tiêu nhiệm vụ của mình rồi. Mau chạy đi, phía sau có người muốn giết em kìa. Bất Cẩm và một đứa trẻ 7-8 tuổi dù thế nào cũng không chạy thoát được một gã đàn ông to lớn. Thấy sắp bị đuổi kịp tới nơi, trong lúc cấp bách, Bất Cẩm đưa tay ra, lấy từ trong hệ thống ra một bát nước sôi nóng bỏng, rồi hất thẳng vào mặt gã đàn ông đó. Gã đàn ông không kịp trở tay bị nước sôi tạt trúng mặt, ngay lập tức thét lên một tiếng thảm thiết. Cố Cảnh, hai người nhân cơ hội chạy ra đường lớn đông đúc người qua lại. Mày sẽ không tha cho bọn mày đâu. Ở đây đông người, gã đàn ông đó chắc sẽ không dám đuổi theo nữa đâu. Em tên là gì vậy? Sao em lại ở một mình nơi hẻo lánh như thế này? Cảm ơn chị đã cứu, em tên là Lục Vũ. Đi con đường đó chỉ vì em muốn đi đường tắt thôi. Không ngờ lại gặp phải người xấu. May mà có chị kịp thời nhắc nhở, mới giúp em thoát được một kiếp nạn. Yeah, đúng là mục tiêu nhiệm vụ của mình rồi. Nhưng sao hệ thống vẫn chưa thông báo hoàn thành nhiệm vụ nhỉ? Chẳng lẽ phải đưa đứa bé này về tận nhà mới được sao? Bên ngoài bây giờ có nhiều người xấu lắm. Một đứa trẻ như em, tốt nhất đừng có đi lang thang bên ngoài một mình nữa. Nhà em ở đâu? Để chị đưa em về nhé. Vậy làm phiền chị quá ạ. Mãi cho đến khi đưa Lục Vũ về đến cổng nhà, Cố Cảnh mới nghe thấy tiếng thông báo từ hệ thống. Chúc mừng ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ phụ, nhận được 10 điểm tích lũy và một túi quà gia vị lớn. Trở về nhà, khóa chặt cửa lớn. Bất Cẩm không thể chờ đợi thêm mà mở túi quà ra xem. Ngoài muối tinh ra, không ngờ còn có cả nước tương, giấm thơm và dầu hào nữa. Rượu nấu ăn và một túi đại hồi, hoa tiêu cùng các loại gia vị khác. Thêm vào đó còn có một thùng dầu lạc 5 lít nữa. Cái này đúng là tuyệt quá đi mà. Mình xuyên không đến đây lâu như vậy rồi, đến giờ vẫn chưa được nếm chút dầu mỡ nào. Ai đấy? Vợ Giang Đông à, cô mở cửa ra đi. Tôi là mẹ của tiểu trụ tử đây. Người gọi mình là vợ Giang Đông chắc hẳn là người trong làng rồi. Nhưng mà mình với mẹ của tiểu trụ tử này chưa từng có quan hệ gì cả. Làm sao chị ta biết mình ở đây nhỉ? Bất Cẩm cầm gậy gỗ đi tới trước cửa. Nhìn qua khe cửa, thấy bên ngoài có 5 người. 2 người phụ nữ, một già một trẻ. Ngoài ra còn có một ông lão và 2 đứa trẻ. Chị có chuyện gì không? Vợ Giang Đông à, cô mở cửa trước đi đã. Có gì thì để chúng tôi vào trong nói được không? Không phải tôi không muốn để mọi người vào, chỉ là nhà tôi chỉ có 2 mẹ con đơn độc, không tiện tiếp khách ngoài. Có chuyện gì chị cứ nói thẳng đi, đứng cách cửa tôi vẫn nghe được mà. Vợ Giang Đông à, cô làm cái gì vậy? Chúng ta đều là người cùng làng cùng xóm cả, đều là người đang đi xa nhà. Sao cô lại có thể không cho chúng tôi vào cửa chứ? Cô mau mở cửa đi, chúng tôi tìm cô có việc đây này. Ngại quá, mẹ con tôi neo đơn, thật sự không tiện để người ngoài vào. Nếu chị có việc gì thì cứ đứng ngoài cửa nói đi, tôi đâu có phải không nghe thấy đâu.
Xem cô kìa. Nếu tôi nói được ở đây thì chẳng phải đã nói từ sớm rồi sao? Chuyện quan trọng không tiện nói trước mặt người khác. Hơn nữa tôi với chị cũng không thân thiết. Có gì thì chị cứ nói thẳng đi. Tôi là phụ nữ trẻ lại dắt theo con nhỏ. Thật sự không thể cho mọi người vào được. Bên ngoài im lặng một lúc lâu. Khoảng 4-5 phút trôi qua, người đàn bà đó mới miễn cưỡng lên tiếng. Vợ Giang Đông à, chúng ta đều là người từ cùng một làng gia mà. Tục ngữ có câu bán anh em xa mua láng giềng gần. Huống chi chúng ta không chỉ là người cùng làng, mà còn là họ hàng thân thích, xương cốt còn nối liền với gân cơ mà. Cô nói xem có đúng không? Có gì thì anh cứ nói thẳng đi, không cần phải làm thân đâu. Bây giờ mọi người đều đang chạy nạn. Anh làm thân với một người phụ nữ như tôi thì cũng chẳng có ích gì. Bản thân tôi còn lo chưa xong, cũng không giúp gì được các người. Có lời gì thì anh cứ nói thẳng ra đi. Vợ Giang Đông à, xem cô nói kia. Chúng tôi cũng chẳng có ác ý gì. Chúng ta đều là người cùng một làng. Bây giờ chúng tôi gặp khó khăn rồi. Cô giơ tay giúp một chút chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Hơn nữa chúng tôi cũng chỉ mượn căn nhà của cô để tìm một chỗ dừng chân thôi. Cũng đâu có bắt cô lo ăn lo uống đâu. Hừ, tôi đang tự hỏi sao đám người này lại tự dưng tìm đến cửa. Hóa ra là đang tính chuyện ở nhờ. Chỗ tôi không có phòng dư đâu, nên không giúp được mọi người rồi. Nếu các người muốn ở lại đây, chỉ bằng đến nha môn bên kia mà hỏi xem có còn phòng trống nào không. Bỏ ra dăm 3 đồng bạc lẹ mà thuê một phòng. Hóa ra trong số hơn 20 người trong làng tiếp tục chạy nạn, mười mấy người khác đã rời khỏi đây. Chỉ còn gia đình 5 người ngoài cửa này ở lại. Họ không có chỗ cư trú. Tình cờ hôm nay lúc Cố Cảnh từ ngoài trở về, bị bọn họ nhìn thấy, nên mới đi theo suốt dọc đường đến tận đây. Thấy Cố Cảnh có nhà để ở, mấy người họ bàn bạc, bèn muốn qua đây để ở nhờ. Vợ Giang Đông à, mẹ quá con cô như cô, ở một mình ở đây cũng chẳng an toàn. Hay là chúng ta ở chung đi. Cô yên tâm, chúng tôi sẽ trả tiền thuê phòng cho cô. Dù sao chúng ta cũng là người cùng làng cùng xóm, lại còn có quan hệ họ hàng, ở cùng một chỗ, cũng có thể trông nom lẫn nhau. Chỗ tôi không đủ chỗ đâu, đi thong thả.